Không ngờ anh thật sự định lừa bố mẹ như vậy. Tên khốn này, cư nhiên lại dỗ con gái tôi để lừa chúng tôi. Trên đời còn có loại người như vậy sao? Mọi người đến xem đi. Dễ nhà nào mà vô liêm sỉ thế này, dỗ con gái để lừa bố mẹ vợ. Lục Giang Đình cảm thấy vô cùng lúng túng, mặt đỏ bừng, cảm giác như mất hết thể diện. Chỉ là mình muốn mượn chút tiền thôi. Sao anh lại làm mọi chuyện rối tung lên thế này? Anh còn muốn cưới nữa hay không? Nhà họ Giang đừng giận vội. Nghe Giang Bình giải thích đã, xem rốt cuộc là chuyện gì xảy ra. Lục Giang Bình hoàn toàn không biết mở lời thế nào. Đang lúc anh ta do dự, Lâm Ngọc Giao giúp anh ta nói. Anh ấy nói là mượn cho đồng đội cứu mạng, nhưng tôi nhìn thấy anh ấy không hề đưa tiền cho đồng đội cứu mạng, mà là mượn cho Phương Cầm phát triển. Phương Cầm là góa phụ của Vương Kiến Quân phải không? Vâng, thưa cha, tôi đúng là có mượn cho cô ấy. Ngọc Giao, tôi đã giải thích với em rồi mà. Kiến Quân từng cứu mạng tôi không thể mặc kệ được góa phụ và con trai của anh ấy. Ngọc Giao, Kiến Quân thật sự đã cứu mạng Giang Bình. Giang Bình là người trọng tình nghĩa. Phương Cầm và con trai gặp khó khăn, anh ấy không thể đứng nhìn mà không giúp, nếu không sẽ bị người ta chỉ trích sau lưng. Với gia đình này, mỗi lần anh ta tỏ ra bất mãn, họ lại dùng cách này để thuyết phục anh. Tiếc rằng trong mơ, bản thân anh quá nhẫn nhịn, nhường một bước, rồi cứ thế nhường mãi, nhẫn nhịn cả đời. Nhưng nếu anh chỉ mượn tiền của mình thì thôi, còn mang cả của hồi môn mẹ cho tôi đưa cho họ. Anh là kẻ lừa đảo, lừa tiền của tôi. Lúc này Lục Giang Đình cũng không biết nói gì. Anh ấy vốn không muốn tổ chức tiệc cưới, chỉ nghĩ rằng dù sao cũng đã nộp báo cáo kết hôn rồi, không tổ chức tiệc cũng được, còn tiết kiệm được tiền. Tôi không nghĩ vậy. Tôi nghĩ đợi vài tháng nữa, khi có tiền rồi chúng ta sẽ tổ chức tiệc. Vài tháng nữa? Hừ, giờ mới tháng 3, anh nói vài tháng là bao nhiêu tháng? Năm nay anh còn nghỉ phép không? Lục Giang Đình quay lưng, không biết nói gì. Mọi người thấy chưa? Gì mà vài tháng nữa cưới? Chẳng qua là cái cớ thôi. Vài tháng sau, anh ta chắc chắn sẽ nói năm nay bận rồi, sang năm tính tiếp. Đợi đến sang năm, biết đâu tôi đã mang bầu, anh ta lại sẽ nói. Mang bụng bầu bất tiện, cưới hỏi chỉ là hình thức. Thôi bỏ qua đi. Bỏ qua vậy, là cả đời. Lâm Ngọc Giao, tôi không nghĩ vậy, anh không nghĩ vậy. Anh không nghĩ vậy, vậy anh làm vậy để làm gì? Em bảo tôi phải làm sao? Kiến Quân cứu mạng tôi không thể mặc kệ. Phương Cầm và con trai gặp khó khăn, anh dùng lý do này để bắt tôi thỏa hiệp, lừa mất của hồi môn của tôi. Lần sau nữa, mẹ con họ gặp khó khăn lại tìm đến anh vẫn phải giúp, không giúp thì bị người ta chỉ trích sau lưng. Anh giúp họ rồi lại bắt tôi phải thỏa hiệp. Nếu tôi không thỏa hiệp, thì là tôi không hiểu chuyện. Rõ ràng là anh nợ họ cả đời này, lại bắt tôi phải trả ơn cứu mạng thay anh. Suốt đời này anh đã đền đáp xong ân tình với đồng chí Vương Kiến Quân. Vậy còn tôi thì sao? Cả đời tôi cứ nhún nhường một lần lại một lần, một lần thỏa hiệp. Anh lấy gì để bù đắp cho tôi? Lục Giang Đình kinh ngạc nhìn cô ấy, đôi môi khẽ mở, nhưng không nói được lời nào. Có phải quá nghiêm trọng không? Đồng chí Phương Tình đâu thể luôn tìm Lục Giang Đình giúp đỡ. Lâm Ngọc Giao, vậy cô bảo tôi phải làm sao? Kiến Quân cứu mạng tôi không thể mặc kệ. Phương Tình và con trai, lần này anh dùng lý do này để bắt tôi thỏa hiệp, lừa mất của hồi môn của tôi. Lần sau nữa, mẹ con họ gặp khó khăn lại tìm đến anh vẫn phải giúp. Có phải quá nghiêm trọng không? Đồng chí Phương Tình đâu thể luôn tìm Lục Giang Đình giúp đỡ. Sao lại không thế? Phương Tình biết rõ Lục Giang Đình sắp kết hôn, nhưng lại chọn đúng thời điểm này, mượn tiền cưới của chúng tôi, cộng thêm cả của hồi môn của tôi. Cô ấy nghĩ gì vậy chứ? Mở tiệm làm tóc lúc nào chẳng được, cho vài tháng nữa chẳng lẽ không mở được? Sao lại nhất định phải bây giờ? Ý cô ấy là gì? Cô ấy không cho chúng ta kết hôn sao? Dịch Vân Thạc không nói nên lời, bởi vì Lâm Ngọc Giao phân tích rất có lý. Đồng chí Phương Tình cố tình chọn đúng lúc này mượn hết tiền thì thật sự không đúng. Không phải đâu, nhà họ vừa vặn có cặp vợ chồng già muốn bán nhà. Đây là cơ hội, người ta bán rẻ, chỉ có thể mua lúc này, đúng lúc rơi vào mấy ngày này. Không phải cố ý chọn những ngày này để mượn tiền. Trong đám đông, có một bà lớn không chịu nổi nữa, thế thì không thể tìm người khác mượn sao? Sao nhất định phải tìm anh? Cô ấy cũng không có ai thân thiết hơn, chỉ có thể tìm tôi. Tôi thấy toàn là cái cớ. Người ta dựa vào việc chồng cô ấy từng cứu anh, biết anh sẽ không từ chối mới tìm đến anh. Loại chuyện này, một khi đã mở miệng thì không dừng lại được. Sau này có khó khăn lại tìm anh. Tôi thấy rõ ràng đây là cướp đoạt tài sản. Con gái Ngọc Giao kiếp sau sẽ chịu đủ tủi thân. Không đâu, chúng ta giúp họ một lần này thôi.
đâu thể giúp cả đời được. Ngọc Giao à, việc lần này đúng là lỗi của con trai nhà tôi, Giang Bình không đúng. Lần sau nữa, tôi không cho phép anh giúp nữa. Cô hãy tha thứ cho anh lần này đi. Chú có thể trả lại của hồi môn cho cháu trước được không? Tiền của Giang Bình đều ở trong tay chú mà. Chú còn lại bao nhiêu? Không còn gì cả, đã mượn hết cho Phương Tình rồi. Hơn 1.000 tệ trên người anh cũng mượn hết rồi sao? Đúng vậy, Lý Ngọc Giao. Sao anh lại lật lỏng? Không phải đã nói là sẽ trả sau 3 tháng sao? 3 tháng nữa tiệm của cô ấy mới chuyển nhượng xong, rồi còn phải sửa chữa, rồi mua dụng cụ cần thiết. Mở cửa 3 tháng mà trả được thì thật lạ. Nếu cô ấy không trả được, tôi sẽ giúp cô ấy trả. Anh không nói là nếu chúng ta kết hôn, thì tất cả tiền sẽ thuộc về em sao? Lương của anh cũng là của em. Vậy anh lấy gì để trả? Lấy tiền của chính mình để trả cho mình sao? Mọi người chợt hiểu ra. Đúng rồi, Tiểu Lộc. Anh nói như vậy chẳng phải là lấy tiền của mình trả mình sao? Anh đâu có ý định để Phương Tình trả. Ban đầu anh chưa từng nghĩ sẽ để cô ấy trả, giờ bị hỏi gấp quá. Cho dù không trả thì sao? Kiến Quân cứu mạng tôi, mạng sống của tôi chẳng lẽ không đáng giá hơn 1.000 tệ này sao? Mọi người thấy chưa? Tất cả đều là cái cớ. Gì mà mượn tiền, gì mà giúp trả nợ. Tất cả đều là lý do anh bịa ra để dỗ tôi. Sự thật là anh chưa bao giờ nghĩ đến chuyện để cô ấy trả. Anh nợ mạng sống của họ. Lấy tiền của mình trả là được rồi. Sao lại bắt tôi cùng trả? Tôi đâu có nợ họ. Gì của anh, gì của tôi, kết hôn rồi thì vợ chồng là một thể. Không phân biệt anh hay tôi, đúng là không phân biệt anh hay tôi. Của anh là của Phương Tình, của tôi cũng là của Phương Tình, đúng không? Ngọc yêu, tuy việc này là lỗi của Giang Bình, nhưng cô đừng nói những lời khó nghe như thế. Của hai người tự nhiên là của hai người. Sao có thể là của Phương Tình được? Trông xem, xung quanh đã tụ tập đủ nhiều người rồi. Nguyên nhân cũng đã giải thích rõ ràng rồi. Bây giờ anh ta đề nghị hủy hôn thì cũng hợp lý thôi. Cha mẹ ơi, con không muốn sống cuộc sống như vậy đâu. Con muốn hủy hôn. Được, hôn sự này chúng ta không làm nữa. Con muốn hủy hôn. Việc hôn nhân của Ngọc Du là đại sự, không thể nói đùa được đâu. Gia đình có lỗi, mẹ sẽ đánh thay con. Để anh ta sửa đổi, con không thể hủy hôn được. Nghe những lời này, Lâm Ngọc Giao cười đến mức muốn khóc, nghĩ đến người phụ nữ đáng thương trong giấc mơ. Nghe bà lão mù này nói những lời này vô số lần. Mỗi lần cô bị Lục Giang Đình làm tức giận, bà lão này liền nhảy ra nói sẽ giúp cô đánh Lục Giang Đình, bảo cô đừng giận. Rồi bà ấy chỉ vỗ nhẹ vài cái lên người Lục Giang Đình, mắng vài câu không đau không ngứa. Sau đó quay sang Lâm Ngọc Giao nói, con xem, mẹ đã đánh thay con rồi, anh ta biết sai rồi, con đừng trách anh ta nữa, có đánh anh ta hay không là việc của bà. Con không muốn gánh chịu rủi ro sau khi kết hôn. Hôn sự này con nhất định phải hủy. Của hồi môn của con, mọi người cũng phải trả lại. Lâm Ngọc Giao, con thật sự nghiêm túc sao? Thật hơn cả Ngọc Trai. Vậy thì hãy trả lại giấy hôn thú cho con. Cũng trả lại của hồi môn cho con đi. Nhưng báo cáo kết hôn đã nộp rồi. Lúc này họ chắc chắn đã nhận được. Chúng ta không phải hủy hôn, mà là ly hôn. Chúng ta là quân hôn. Tôi không đồng ý, con không thể ly hôn được. Lâm Ngọc Giao chưa nói về báo cáo kết hôn, nó đang trên đường trở về. Cô sợ Lục Giang Đình chạy đi gọi điện thoại, người ta sẽ giữ lại gói hàng. Vậy bây giờ anh ăn chắc tôi rồi. Chỉ vì muốn nuốt 300 tệ của hồi môn của tôi. Tôi không nghĩ vậy, tôi cười cô không phải vì 300 tệ. Anh luôn nói những lời hay, nhưng đều là những lời dỗ dành tôi. Không cần thực hiện, tất nhiên là có thể nói gì cũng được. Nhưng việc anh làm thì sao? Anh nói không phải vì 300 tệ của tôi. Kết quả là hôm trước tôi đưa 300 tệ vào tay anh, bảo anh đi mua đồ chuẩn bị cho đám cưới. Ngày hôm sau anh cầm của hồi môn của tôi, đi trả ân tình của mình. Hàng xóm bắt đầu bàn tán về Lục Giang Đình, nói cậu thanh niên này không đàng hoàng, lừa gạt cô gái nhà bên. Lục Giang Đình bị nói đến mức mặt đỏ bừng. Anh ta chẳng lẽ không biết việc mình làm là sai sao? Con gái à, con khổ rồi. Kết hôn rồi cũng không sao. Kết rồi chúng ta cũng ly. Nếu họ Lục không đồng ý ly hôn, chúng ta sẽ tìm cấp trên của anh ta, phơi bày hết những việc xấu xa anh ta làm lên tận trời. Tôi không tin cấp trên có thể bao che cho anh ta. Tên khốn này, dám không ly hôn, tao đánh chết mày. Giang Bình, con đi đòi tiền về. Ngày mai đi ngay. Ngọc Giao, để Giang Bình đòi lại tiền. Hôn sự này đừng hủy nữa. Tiệc cưới vẫn tổ chức. Sao có thể được chứ? Hôm nay tôi mới đưa tiền cho người ta, ngày mai đã cần lấy lại. Người ta sẽ nhìn tôi thế nào? Tôi làm sao đối mặt với Kiến Quân? Vậy bây giờ phải làm sao? Anh Phú, anh có bao nhiêu tiền?
Hay là chúng ta giúp Giang Đình giải quyết chuyện này đi. Nhà họ Lục nghe xong, đều nhìn về phía Dịch Vân Thạc và Phó Hoài Nghĩa với ánh mắt đầy hy vọng. Tôi không có tiền, trên người chỉ có tiền lộ phí và tiền mừng cưới định tặng họ. Thôi được, anh rút ra 20 tệ tiền thưởng. Hay là tôi đưa tiền mừng cưới trước vậy? Không cần, tiệc cưới chắc chắn không thể tổ chức được nữa. Tuy nhiên may mắn là báo cáo đã nộp lên rồi. Bây giờ cô ấy là vợ tôi. Tạm thời cứ ứng phó qua đã, sau này sẽ từ từ bù đắp cho cô ấy. Cuộc đời dài, luôn có cơ hội để dỗ dành cô ấy vui vẻ. Sau đó, Lâm Ngọc Giao trực tiếp dỗ cha mẹ về nhà. Những việc làm của Lục Giang Đình bị cả hai làng khinh thường. Chuyện này đủ để gia đình họ uống một trận say rồi. Ngọc Giao, con nói thật với mẹ. Con thật sự không muốn sống với anh ta nữa. Hay chỉ là tức giận nhất thời? Cha mẹ ơi, con thật sự không muốn sống với anh ta nữa. Con không phải tức giận nhất thời. Không phải, tuyệt đối không phải. Được, ly hôn thì phải ly. Phải ly hôn. Chỉ cần con nói không sống với anh ta nữa. Dù khó khăn đến đâu, cha mẹ cũng giúp con ly hôn. Lâm Ngọc Giao cảm động quỳ xuống. Thôi thôi, đừng khóc nữa, chẳng phải chỉ là ly hôn thôi mà. Có gì to tát đâu. Chỉ cần con nói một câu, mẹ sẽ giúp con đến cùng. Mẹ nói đúng đấy. Dù sao cũng chưa tổ chức đám cưới, cũng chưa có con cái. Ly hôn rồi con vẫn còn là gái tân. Chúng ta không sợ. Nếu đợi đến khi đã tổ chức tiệc cưới, rồi lại có con, đó mới gọi là khó. Trong mắt mọi người lúc này, giấy đăng ký kết hôn không quan trọng lắm. Trong suy nghĩ của họ, tổ chức tiệc cưới, thông báo với bạn bè thân thiết, mới thực sự coi như đã kết hôn. Cha mẹ, có lẽ không nghiêm trọng đến mức đó. Không cần ly hôn đâu. Ngốc quá, không cần ly hôn. Con gái à, con lại làm điều ngu ngốc rồi. Không phải con nói không ly hôn đâu. Bởi vì con căn bản chưa từng kết hôn với Lục Giang Đình. Hôm nay con đã gọi điện tới đơn vị, ngăn chặn báo cáo kết hôn lại rồi. À, thật sự à? Thật sự. Con đã để lại địa chỉ. Đối phương hứa sẽ gửi báo cáo kết hôn về cho con. Có lẽ khoảng 10 ngày nữa là nhận được. Được, tốt quá rồi. Lục Giang Đình, tên nhóc thối tha kia, dám dùng giấy đăng ký kết hôn để trói buộc con gái ta. Hừ, lần này xem anh ta còn nói gì được. Cha mẹ, chuyện này chỉ có 3 người chúng ta biết thôi. Các người tuyệt đối đừng nói ra ngoài. Mê mơ, sao thế? Tại sao không thể nói? Con thấy nhà họ Lục muốn dùng giấy đăng ký kết hôn để ép con. Nếu họ biết, Lục Giang Đình có thể làm trò gì xấu xa trong đó, rồi lại gửi trả tiền về thì sao? Được, vậy bây giờ chúng ta không nói. Nếu có ai hỏi, tôi sẽ nói chúng ta đang tìm cách ly hôn. Buổi chiều, anh trai làm việc ở nhà máy than đã về. Nhìn anh ấy đen thui, chỉ còn 2 con mắt lộ ra ngoài. Không kịp để ý đến thân mình đầy bụi bẩn, liền hỏi tình hình của Lâm Ngọc Giao. Mẹ, sao con nghe nói mọi người định đánh em gái rồi? Đúng vậy, tên khốn đó đáng bị đánh. Xảy ra chuyện gì vậy? Lâm Đại Vĩ kể lại sự việc, một cách đơn giản cho anh trai nghe. Hủy hôn như vậy cũng tốt. Nếu không phải em gái thích, thì tôi cũng không đồng ý em gái nhà mình sang nhà họ. Dù Lục Giang Đình cá nhân khá xuất sắc, nhưng gánh nặng gia đình họ quá lớn. Anh ta là con út của cha mẹ già. Anh ta mới hơn 20 tuổi. Cha mẹ anh ta một người đã 60, người kia cũng sắp 60. Sức khỏe cả hai đều không tốt, cần người chăm sóc. Đúng là như vậy. Bình thường Lục Giang Đình ở trong quân đội, một năm chỉ về nhà vài ngày. Không thể trông cậy vào anh ta được. Nếu em gái thật sự lấy anh ta, ít nhất cũng phải đợi cha mẹ chồng qua đời, mới có cuộc sống tốt đẹp. Dù nhìn họ bệnh tật yếu đuối, tôi nghĩ ít nhất cũng sống thêm 10 năm nữa. Cuộc đời có mấy cái 10 năm? 10 năm đẹp nhất của con gái tôi, phải đi làm ao xin phục vụ người khác sao? Họ nghĩ hay thật đấy. Hủy hôn như vậy là đúng rồi. Lâm Ngọc Giao cúi đầu. Sau khi tỉnh táo lại, cô nhận ra từng lời gia đình nói đều hợp lý. Với điều kiện như vậy, trước đây sao mình lại mê mẩn anh ta như thế? Trước đây là do con chưa hiểu chuyện, đầu óc mơ hồ. Bây giờ con sẽ không như vậy nữa. Cha mẹ, anh trai, các người yên tâm. Con chắc chắn sẽ không sống với anh ta. Con nghĩ như vậy là đúng rồi. Tôi đi rửa tay trước đã. Nhìn anh trai đi về phía sân sau, trong lòng anh cảm thấy đầy phức tạp. Chuyện trong giấc mơ có thật sự xảy ra không? Có nên tin hoàn toàn không? Nếu đó là sự thật, thì năm sau anh trai sẽ chết, bị chôn vùi trong hầm than. Nhưng năm nay anh ấy phải kết hôn vào dịp Tết. Khi anh ấy chết, đứa trẻ vẫn còn trong bụng chị dâu sao? Dù có thật hay không, con cũng phải khuyên anh trai đổi công việc trước khi xảy ra chuyện. Giang Bình, con vẫn nên đi đòi tiền về. Trước tiên cứ kết hôn đã rồi tính tiếp. Đúng vậy, cứ kết hôn trước rồi nói sau. Các người đừng nói nữa.
Sao có thể vừa cho mượn lại đòi lại ngay được? Huống chi số tiền này là để giúp Phương Tình, cho dù là người không liên quan khác. Con cũng không thể đòi lại tiền với cho mượn. Nếu con đi đòi, người ta sẽ nghĩ gì về con? Đứa con bất hạnh này. Vợ quan trọng hay sĩ diện quan trọng? Trong lòng con không có cân nhắc gì à? Đây không chỉ là vấn đề mặt mũi. Làm người không thể như vậy. Làm người phải thế nào? Con im lặng đem tiền cho mượn. Không chỉ muốn giấu Ngọc Giao, mà con để Ngọc Giao lừa cha mẹ mình. Con còn giấu cả chúng ta nữa. Ta hỏi con, nếu không bị phát hiện, con có định nói với chúng ta rằng đơn vị đột nhiên có việc, hôn sự này tạm thời không thể tiến hành được không? À, Lục Giang Đình thực sự nghĩ như vậy đấy. Ôi trời, ta đã tạo nghiệp gì đây? Gặp phải đứa con bất hạnh không nghe lời này. Ta mặc kệ chuyện con đòi tiền về. Dù sao tiệc cưới 3 ngày sau phải tổ chức. Không thể trì hoãn được. Con cũng muốn tổ chức mà, nhưng bây giờ không có tiền. Không có tiền, Vương Thúy Lan nhìn hai vị khách trong nhà. Không có tiền thì tự tìm cách. Đi nhặt, đi ăn trộm, đi cướp cũng phải tổ chức tiệc cưới. Lời này nói quá đáng rồi đấy. Sao có thể đi cướp? Bà cụ đưa ra 3 lựa chọn. Đi mượn, đi ăn trộm. Không được ăn trộm. Không được cướp, vậy thì đi mượn thôi. Hừ, bà cụ này thật. Khó trách bà luôn liếc mắt nhìn chúng tôi bằng đôi mắt trắng bệch. Hóa ra là đang chờ chúng tôi lấy tiền ra ứng phó. Nhà tôi chỉ có hơn 100 tệ tiền lộ phí. Nhà tôi cũng nghèo lắm. Tôi chỉ có 20 tệ. Phần còn lại là tiền lộ phí. Chàng trai này trông cũng không nghèo mà. Đang đi giày da cơ mà. Sao lại không bằng chàng trai đi giày nhựa kia? Nhà tôi vốn có chút tiền. Nhưng tháng trước anh rể làm ăn thất bại. Mất khá nhiều tiền. Họ không đủ tiền. Hỏi cha mẹ tôi mượn. Cha mẹ tôi đã cho anh rể mượn hết tiền tiết kiệm của họ. Cả số tiền tôi gửi ở nhà mấy năm nay cũng vậy. Tất cả đều cho anh rể mượn rồi. Anh ơi, sao có thể đem hết gia sản cho người ngoài mượn? Anh rể mà. Không phải người ngoài. Giang Bình, người ta mượn vì anh rể. Còn cậu đem hết gia sản cho người ngoài mượn. Phương Tình là vợ của Kiến Quân. Kiến Quân cứu mạng tôi. Không thể coi là người ngoài được. Được. Vậy cậu nói đi. Bây giờ phải làm sao? Dù sao giấy đăng ký kết hôn cũng đã hủy rồi. Tiệc cưới có thể chậm lại cũng không sao. Năm sau tổ chức cũng được. Đứa con bất hạnh này. Không tổ chức tiệc cưới thì tính là gì? Giấy đăng ký kết hôn chỉ là tờ giấy vô dụng. Đây là xã hội mới rồi. Những gì các người nói mới vô dụng. Có phải vợ chồng thật sự hay không? Nhìn vào chính là tờ giấy. Giang Đình làm như vậy không ổn đâu. Nếu cậu thật sự làm thế, thì chẳng phải cậu sẽ trở thành kẻ lừa đảo trong miệng cô gái đó sao? Anh Thọ, tôi biết việc này mình làm không đàng hoàng. Rất có lỗi với Ngọc Giao. Nhưng giữa tôi và Ngọc Giao không phải do bà mối nói chuyện mà thành. Chúng tôi tự mình nói chuyện. Từ nhỏ đã lớn lên cùng nhau, cả mấy năm tình cảm rồi. Tôi hiểu cô ấy chỉ tức giận nhất thời thôi. Đợi bình tĩnh lại là ổn thôi. Lần này làm cô ấy chịu thiệt thòi, sau này tôi sẽ bù đắp cho cô ấy. Không sao đâu, nghe anh nói vậy. Cha mẹ Lục Giang Đình thở phào nhẹ nhõm. Vậy thì sau này con phải bù đắp cho người ta thật tốt đấy. Nếu không mẹ đánh con đấy. Con à, yên tâm đi, chắc chắn sẽ bù đắp. Tiệc cưới năm sáu nhất định phải tổ chức bù. Chắc chắn rồi, lúc đó chúng ta sẽ làm thật hoành tráng. Anh nên làm thật hoành tráng mới đúng. Việc này anh làm không đúng. Anh cần thể hiện chút thành ý. Ngày mai mua 2 cân kẹo trái cây đến nhà họ Diêu để xin lỗi. Được, con nghe lời mẹ. Cả gia đình 3 người đã quyết định như vậy. Dịch Vân Thạc nhìn cảnh này mà mép cứ giật liên tục. Còn Phó Hoài Nghĩa thì không chịu nổi nữa. Anh đứng dậy nói thẳng, đã muộn rồi. Tôi đi trước đây. Hả? Cô à, muộn thế này rồi cô đi đâu? Phòng đã dọn sẵn cho cô rồi mà. Ở lại nhà chúng tôi đi. Thôi tôi đã đặt phòng ở thị trấn rồi. Đã đặt rồi, phải đến đó thôi. Tiền cũng đã trả rồi, phải dùng trước. Ôi, thế thì phí quá. Cô đi hủy đi. Không sao đâu, nhà trọ ở thị trấn rẻ lắm. Chú à, cháu đi trước đây. Nói xong, anh đứng dậy chuẩn bị đi. Ê, để tôi đi cùng với. Thôi đừng, phòng tôi đặt chỉ có giường đơn rộng 1 mét thôi. Anh đến cũng không có chỗ ngủ, thế là Phó Hoài Nghĩa tự đi mất. Để lại Dịch Vân Thạc, một mình đối mặt với gia đình đầy lúng túng này. Mọi người đều không ngốc. Họ đoán được lý do anh ta rời đi. Người đồng chí kia chắc chắn là không hài lòng về hành động của gia đình này. Không chịu nổi mới bỏ đi. Lục Giang Đình mặt đen lại một lúc. A Thụ, để tôi dẫn cậu đến phòng ngủ. Cậu đi ngủ sớm cũng tốt. Ngủ sớm thì không phải đối mặt với gia đình này nữa. Đây là phòng 2 chị gái tôi ở trước khi lấy chồng. Ban đầu cái giường này là dành cho anh Nghĩa, để tiếp đón anh ấy. Tôi còn lấy chăn mới. Trong lời nói của anh có chút trách móc. Có lẽ anh ấy không quen ở nhà người khác.
Dù sao cũng không thể để anh ấy lang thang ngoài đường. Thôi, không nói nữa. Á Thụ, ngại quá, làm các cậu cười vào rồi. Đây có là gì đâu. Ban đầu tôi chỉ đến chơi thôi, thuận tiện dự đám cưới của các cậu. Dù cậu không cưới vợ, tôi và anh Nghĩa vẫn sẽ đến. Chỉ là Giang Đình. Chỉ là Giang Đình. Không phải tôi muốn nói cậu, nhưng việc này cậu làm thật sự không đàng hoàng. Tôi biết tình cảm giữa tôi và Ngọc Giáo rất sâu đậm. Đời còn dài mà. Sau này tôi sẽ bù đắp cho cô ấy, không phải chuyện bù đắp sau này. Cậu làm vậy sẽ khiến cô ấy nghĩ rằng trong lòng cậu, cô ấy không quan trọng bằng đồng chí Phương Tình. Nhưng Kiến Quân, Đình Đình, đừng có nhắc đến Kiến Quân nữa. Cho tôi hỏi, nếu cậu đem số tiền này cho mượn rồi, họ bảo tạm thời không cưới cậu nữa, cậu sẽ nói gì? Cậu nghĩ sao? Còn đồng chí Phương Tình cũng thật sự không hiểu chuyện. Hành động của anh ta chắc chắn là không muốn hai người kết hôn. Cậu có nghĩ đến điều đó chưa? Cậu có nghĩ tại sao anh ta không muốn hai người kết hôn? Có thể Phương Tình nghĩ rằng nếu tôi kết hôn rồi, chỉ lo cho gia đình mình, thì sẽ không thể chăm sóc nhiều cho mẹ con họ nữa. Vậy mà cậu đã biết. Sao còn làm như vậy? Tôi chỉ muốn nói với anh ta rằng, dù tôi có kết hôn hay không, nếu mẹ con họ gặp khó khăn, tôi vẫn sẽ giúp đỡ. Thôi được, có lẽ tôi xen vào việc của người khác rồi. Ly hôn là đúng rồi. Nếu lúc Giang Đình nhất quyết không chịu ly hôn, tôi sẽ giúp cô gái kia tìm cách đến đơn vị cậu. Ngày hôm sau, Dịch Vân Thạc sáng sớm chưa ăn cơm đã chạy đi. Dịch Vân Thạc nói với Lục Giang Đình rằng đã hẹn với Phó Hoài Nghĩa đi leo núi từ trước. Hai người đã bàn trước rồi. Thực ra là vì không chịu nổi nữa, muốn chạy sớm. Khi anh đến nơi, Phó Hoài Nghĩa vừa mới chuẩn bị dậy, nhìn thấy Phó Hoài Nghĩa, Dịch Vân Thạc như nhìn thấy người thân. May mà gần đây chỉ có một nhà trọ này. Nếu không thì tôi còn chẳng biết tìm cậu ở đâu nữa. Phó Hoài Nghĩa không thèm để ý đến anh. Thật không ngờ Lục Giang Đình lại là loại người như vậy. Cậu không biết anh ta nghĩ gì đâu. Anh ta nói anh ta và cô gái kia tình cảm tốt, sau này sẽ bù đắp cho cô ấy. Nhưng anh ta biết rõ Phương Tình làm vậy là không muốn họ kết hôn. Anh ta biết, cậu hiểu không? Đều đã rõ cả rồi, vậy mà vẫn cho mượn tiền, tự làm mình không thể kết hôn. Phó Hoài Nghĩa cười lạnh một tiếng, vẫn không nói gì. Anh ta còn nói nữa, Phương Tình làm vậy là lo lắng sau khi anh ta cưới sẽ không chăm sóc mẹ con họ như trước. Cô gái kia nói đúng thật. Sau này khi đã cưới, Lục Giang Đình vẫn sẽ tiếp tục giúp đỡ mẹ con Phương Tình. Bất kể mẹ con Phương Tình cần gì cũng đáp ứng. Đời còn dài lắm. Chuyện bù đắp cho cô gái kia tôi thấy là không có đâu. Kéo theo cô gái kia cùng chịu khổ, tôi thấy điều đó hoàn toàn có thể xảy ra. Cho nên cậu cũng không chịu nổi nữa á? Đúng vậy, như thế thật sự quá bất công với cô gái nhỏ đó. Xem ra tiệc cưới là không được ăn rồi. Tiết kiệm được 20 tệ. Một lát nữa chúng ta đến nhà hàng quốc doanh ăn một bữa ngon. Đi thôi. Sau bữa sáng, Lục Giang Đình mặt dày, thật sự đi đến cửa hàng tạp hóa trong làng mua 2 túi kẹo trái cây, cầm đến nhà Lâm Ngọc Giao. Nhưng lúc này Ngọc Giao không có ở nhà. Trong nhà chỉ có Lâm Đại Vĩ đang xúc thức ăn trong chuồng gà.